Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với bản tin Masstock giải mã thị trường của công ty chứng khoán Mirasep Việt Nam. Và giai đoạn gần đây về những thông tin về nền kinh tế Mỹ đang ít được quan tâm bởi vì nhà đầu tư Việt Nam đang hướng đến sự chú ý về khả năng nâng hạng thị trường của chứng khoán Việt Nam trong thời gian tới. Vậy thì tuy nhiên thì giai đoạn gần đây, nhà đầu tư Việt Nam đang cân nhắc đến những diễn biến về thị trường Mỹ với một trạng thái lo lắng nhất định. Vậy thì với những thông tin cụ thể như thế nào, chúng ta cùng chào đón anh Đinh Minh Trí, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán Mirasep Việt Nam. Dạ, em chào anh Trí. Chào Thúy và quý nhà đầu tư. Cảm ơn cái phần dẫn rất là hay của Thúy về cái vấn đề mà cái sự quan tâm của nhà đầu tư Việt Nam trong cái bối cảnh giai đoạn gần đây. Thì như mọi người biết thì cái câu chuyện nâng hạng là một câu chuyện mà đang được chú ý của truyền thông rất là lớn, đặc biệt cái sự quan tâm của chính phủ liên tục trong thời gian gần đây. Tuy nhiên thì một cái điểm nhấn mọi người quên mất đó là giai đoạn gần đây thì những cái thông tin về chứng khoán thế giới cũng rất là đáng chú ý, đặc biệt là những cái thông tin về nền kinh tế lớn nhất thế giới, đó là nền kinh tế Mỹ. Nhưng cái thông tin vừa công bố trong giai đoạn gần đây là tăng trưởng GDP quý 1 của Mỹ thì chỉ ở mức là 1,6%. Thì như mọi người thấy thì con số 1,6% này đang gây thất vọng rất là lớn so với kỳ vọng của nhà đầu tư, khi mà một số cái nhận định ban đầu của nhiều tổ chức thì ban đầu là kỳ vọng là khoảng 2,2 tới 2,4%. Tuy nhiên thì con số chính thức hiện tại công bố đã rất là thấp, chỉ có 1,6%, và điều này đang gây những cái áp lực rất lớn. Tại vì tăng trưởng kinh tế thấp thì sẽ có những cái chính sách điều hành nó khác biệt so với giai đoạn tới. Đặc biệt trong cái bối cảnh mà lạm phát công bố của Mỹ lại đang duy trì ở mức cao, khi mà lạm phát lỗi mà công bố vừa rồi của Mỹ là lại ở mức là 3,7%, thì con số này là lại con số vượt so với dự báo. Và cái chính sách của Fed kỳ vọng là sẽ duy trì cái mức lạm phát lỗi đâu đó sẽ là tầm từ 2% trở xuống. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì cái lạm phát lỗi của Mỹ thì lại rất là cao rồi, 3,7%. Thì khi mà tăng trưởng GDP thấp đi kèm với lạm phát cao thì điều này sẽ làm cho áp lực rất lớn cho chính phủ Mỹ trong cái việc mà điều hành chính sách tiền tệ trong thời gian sắp tới. Thì một cái nền kinh tế mà khi mà tăng trưởng GDP thấp và lạm phát cao thì thường hay gọi là một cái nền kinh tế mà lạm phát đình trệ. Thì điều này sẽ tạo áp lực là nếu ngân hàng trung ương của Mỹ giảm lãi suất thì có thể tạo áp lực làm cho lạm phát bùng trở lại và tạo áp lực rất là lớn trong việc kiểm soát lạm phát trong thời gian sắp tới. Vì vậy trong cái khảo sát gần nhất mà của trang Investing có trao đổi về vấn đề kỳ vọng của Fed trong cái việc mà giảm lãi suất khoảng tháng 9 thì mới kỳ vọng cái đợt giảm lãi suất đầu tiên với cái mức giảm lãi suất cũng chỉ thấp thôi, khoảng 0,25%. Thì nếu mà nhà đầu tư nhớ lại trong khoảng cuối năm ngoái thì rất nhiều cái kỳ vọng là cho biết là sẽ là chính sách giảm lãi suất sẽ bắt đầu ngay từ trong quý 1, sau đó lại kéo dài qua quý 2 và bây giờ là kéo ra tới quý 3. Thì mọi người thấy là áp lực lạm phát rất là cao của Mỹ nó đang tạo áp lực rất là lớn tới cái chuyện mà điều hành chính sách tiền tệ của ngân hàng trung ương Mỹ trong thời gian sắp tới. Dạ, em cảm ơn anh Trí về những thông tin chia sẻ vừa rồi. Vậy thì việc mà Mỹ giảm lãi suất chậm như thế thì có ảnh hưởng gì đến thị trường chứng khoán Việt Nam nhiều không anh ạ? Cái câu này cũng rất là thú vị. Thì cái việc mà Mỹ giảm lãi suất chậm nó sẽ tác động đầu tiên là thứ nhất là về cái vấn đề về cái đồng đô. Như mọi người biết thì trong thời gian vừa rồi thì đồng đô duy trì sức mạnh rất là lớn. Nếu mà mọi người nhớ thì sẽ có rất là nhiều cái câu chuyện liên quan tới cái vấn đề này. Đầu tiên là về cái tỷ giá Việt Nam đồng của Việt Nam mình thì liên tục trong thời gian vừa rồi thì cũng mất giá và khiến cho ngân hàng nhà nước thì cũng phải có những động thái can thiệp, thậm chí là phải bán ngoại đô ra để cân bằng cái tình hình tỷ giá trong nước. Và cái vấn đề này cũng không phải là ở một mình Việt Nam mà ngay cả những cái quốc gia như là Hàn Quốc, Nhật Bản chẳng hạn thì cũng có xảy ra tình trạng là những cái đồng won hoặc là đồng yên chẳng hạn cũng mất giá so với đồng đô la Mỹ. Thì cái việc mà chính phủ Mỹ sẽ tiếp tục duy trì cái mức lãi suất cao trong vài tháng tới có thể tiếp tục tạo áp lực khiến cho đồng đô duy trì sức mạnh của mình và làm cho tỷ giá các nước sẽ gặp cái vấn đề khó khăn chung. Thì đặt trong bối cảnh của thị trường chứng khoán Việt Nam thì việc mà tỷ giá liên tục gia tăng giai đoạn vừa rồi cũng tạo áp lực khiến cho khối ngoại liên tục bán ròng trong suốt nhiều tháng gần đây. Thì đâu đó trong khoảng 11 tháng liên tiếp thì khối ngoại đã liên tiếp bán ròng khoảng với giá trị hơn 30.000 tỷ đồng. Thì mọi người tưởng tượng là với cái mức mà bán ròng liên tục vậy thì nó cũng sẽ tạo cái áp lực nhất định lên thị trường. Tất nhiên là chúng ta cũng sẽ kỳ vọng cái việc mà nâng hạng trong tương lai thì có thể là kéo lại cái chuyện mà khối ngoại mua ròng. Tuy nhiên thì ít nhất là trong ngắn hạn thì cái câu chuyện này nó sẽ tiếp tục tiếp diễn trong một vài tháng tới, khi mà cái đồng đô dự báo sẽ tiếp tục duy trì sức mạnh, khi mà Mỹ vẫn chưa có cái động thái giảm lãi suất kỳ vọng trong khoảng quý 2 và ít nhất là đầu quý 3.
Vậy thì với những thông tin mà anh Trí vừa chia sẻ thì em thấy là hơi tiêu cực. Vậy thì về khối ngoại thì có những thông tin tích cực nào cho thị trường mình trong thời gian tới, hay là điểm sáng nào giúp cho thị trường không anh ạ? Thì với quan điểm của Chí thì chắc là cũng không đến mức gọi là quá tiêu cực trong cái bối cảnh mà Việt Nam đang kỳ vọng nâng hạn trong thời gian sắp tới. Thì một trong những cái điểm mà nghẽn của việc nâng hạn của thị trường đó là cái vấn đề liên quan đến refunding. Có một số quý vị nhà đầu tư chắc là sẽ không rõ refunding nghĩa là gì. Có nghĩa là đối với các tổ chức nước ngoài, khi mà họ tham gia chứng khoán đầu tư tại các nước thì thông thường là đối với một số quốc gia mà đã thông qua luật á, thì khi sẽ được mua trước và thanh toán tiền trong ngày sau. Có nghĩa là ví dụ như sáng 9 giờ mình có thể là đặt mua lệnh vô trước, mặc dù là chưa có tiền trong tài khoản. Tuy nhiên thì tới cuối ngày thì các tổ chức sẽ đứng ra là thanh toán tiền lại sau. Thì cái nghiệp vụ là giống như là các công ty chứng khoán sẽ bảo lãnh trước cái khoản tiền mua của nhà đầu tư tổ chức. Thì hiện tại bây giờ thì luật của Việt Nam mình đang cố gắng hoàn thiện trong thời gian sắp tới, thì dự kiến đâu đó có thể là cuối quý 2 có thể là mình có thể hoàn thiện được cái luật này. Thì cũng đang kỳ vọng là cái vấn đề này sẽ sớm thông qua hoàn thiện luật, tại vì đây là một trong những cái vấn đề điểm nghẽn của cái việc mà nâng hạn của Việt Nam mình đối với tổ chức FCTE. Thì trong giai đoạn vừa rồi thì chính phủ cũng như một số công ty chứng khoán lớn đã làm việc với tổ chức FCTE để tìm cách nào để tháo gỡ những cái vấn đề liên quan tới cái việc mà nâng hạn này. Thì kỳ vọng nếu mà refunding sớm được thông qua trong khoảng cuối quý 2 và đầu quý 3 thì có thể là trong cái kỳ review tháng 9 thì Việt Nam mình có thể kịp thời cái chuyện mà nâng hạn ngay trong năm 2024. Còn nếu mà trong cái trường hợp mà tiêu cực hơn một chút là nếu mà chậm hơn thì có thể là kỳ tháng 3 năm sau là một cái kỳ mà mình có thể kỳ vọng là Việt Nam mình sẽ được nâng hạn đối với tổ chức FCTE. Thì có thể là một bức tranh nó dài hơn, là có nghĩa là trong vòng 1 năm tới thì cái quan điểm của nhà đầu tư nước ngoài về thị trường Việt Nam có thể là vẫn sẽ tích cực. Tại theo thống kê thông thường đối với cái việc mà giải ngân của khối ngoại thì nếu mà Việt Nam mình được chuyển lên thị trường mới nổi thì thông thường sẽ có một dòng vốn ngoại tham gia thị trường cũng lớn. Như mọi người thấy thì những con số mà World Bank công bố vừa rồi là cái chuyện chuyển đổi vài chục tỷ đô đối với thị trường chứng khoán Việt Nam, đó là những cái con số kỳ vọng trong dài hạn đối với thị trường. Còn đối với trong ngắn hạn thì nếu mà cái quỹ mà ETF mà lớn nhất đánh theo cái FZE thì có thể là họ sẽ giải ngân khoảng đâu đó tầm 300 tới 500 triệu đô vào thị trường chứng khoán Việt Nam. Đó là con số về riêng cái quỹ ETF thôi. Còn có thể là những cái quỹ khác họ sẽ tham gia vào thị trường. Thì thông thường là theo thống kê thì trước khi mà nâng hạn thị trường khoảng tầm nửa năm thì gần như những cái thị trường gần nhất đều tăng điểm. Thì đây là một cái cơ sở để kỳ vọng là trong khoảng tầm 6 tháng tới 1 năm nữa thì thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ là một cái thị trường mà rất tích cực. Và đây là cái câu chuyện mà khiến các công ty chứng khoán liên tục tăng vốn trong thời gian vừa rồi. Chỉ đơn giản thôi là khi đó quy mô thị trường sẽ có thể là tăng gấp 2, gấp 3 lần sau khi nâng hạn. Dạ, em cảm ơn anh Trí về những thông tin chia sẻ vừa rồi. Chắc hẳn là quý nhà đầu tư cũng đã có cho mình những thông tin giá trị và bổ ích để xây dựng chiến lược đầu tư trong thời gian tới. Và đến đây thì thời lượng chương trình Marstock giải mã thị trường cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong những số phát sóng tiếp theo. Và đừng quên để ủng hộ cho ekip thực hiện chương trình. Quý nhà đầu tư đừng quên đăng ký kênh và nhấn chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng nào. Và bây giờ Thanh Thúy và Minh Trí xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư.